Rồi, ok, bắt đầu ghi hình. Đầu tiên thì video này nó sẽ được đăng trên kênh của anh, cho nên là để anh chào hỏi mọi người một tiếng. Ok. Dạ. Xin chào các bạn, giới thiệu với các bạn, đây là một bạn đang được mình hỗ trợ làm kênh YouTube. Hà Lượng. Ủa, em tên Hà hay là tên Lượng? Như quên Em mất rồi. tên Lượng ạ. Em Lượng. tên Lượng. Dạ. Ok. Thì sau khoảng 2 video đúng không? Bữa giờ cũng được nửa tháng chưa ta? Dạ, được á, 2 tuần á. Ờ. Thì Dạ. em cảm thấy như thế nào về, em nhận ra những cái bài học gì thì em chia sẻ với mọi người thử. Dạ. Em đầu tiên mà cái bài học em nhận thấy được ngày đầu tiên khi nói chuyện với anh, thì em thấy cái việc mà cái lo nghĩ của em về cái phần là làm YouTube rồi lên kịch bản làm sao rồi quay cái gì, thì em được giải tỏa cái đó. Có nghĩa là Trước đó thì em em thấy. nghĩ đầu tiên cái trước đó thì em nghĩ nó như thế nào á? Thế là sau khi giải tỏa là nó thông được cái gì? Dạ, trước đó em nghĩ quay YouTube là em cần phải cái gì đó nó lớn lắm, như kiểu nội dung là em cần phải có một cái nội dung gì nó đủ, nó gọi là nó quá sức, gọi là ờ, độ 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 wow, nó cực kỳ lớn. Tại vì thường cái tâm lý của em, chính bản thân em đi coi YouTube của người khác, xong bắt đầu em thấy trời, sao người này người ta làm hay vậy, người ta làm. Tại vì là toàn những cái kênh YouTube lớn, ở những video nội dung viral, cực kỳ viral, thì là mình mới nhìn thấy người ta đề xuất lên, mình bấm vô mình xem. Thế xong mình có bị một cái cảm giác là trời, làm YouTube chắc chắc khó lắm. Tại vì trong đó nó quá trời, gọi là hình ảnh rồi cái quay dựng rồi nói chuyện rồi đủ mọi thứ trong đó, nên em cảm giác nó là một cái bức tường nó chặn em lại như này là nó kêu mày muốn quay YouTube là mày phải có qua nhiều cái, xong mày mới làm được. Thì xong rồi cái hôm mà em được nói chuyện với anh, thì em thấy là ủa, thì bây giờ chỉ mình lực sức mình đến đâu, mình có cái gì thì mình làm thôi, mình không có phải phải là. Tất nhiên là vẫn trước khi làm thì mình cũng phải có chỉnh chu một chút xíu, mình muốn là hiểu trong đầu mình là hôm nay mình cần quay cái gì, chủ đề gì, mình cần muốn nói cái gì. Nhưng mà nó không làm cho em bị cái cảm giác mà sợ đến nỗi là trời ơi, người ta làm ngoài kia người ta làm giỏi vậy mà mình làm chắc không được đâu. Đó thì em thấy sau cái nói chuyện với anh, em giải tỏa được cái đó, em giải tỏa được cái tâm lý sợ làm YouTube, không sợ làm là rồi là không hiểu thực thực chất của nó, là nó chỉ cơ bản là việc là mình là người mới, nên thành ra là mình cầm điện thoại lên và mình có một cái chủ đề mình quay, mình dựng, mình nói, thì tất nhiên được hay chưa được mình không biết, nhưng mình đã làm. Và sau đó thì anh Thành cũng ngồi rồi hỗ trợ em, thì em thấy ủa, vậy sướng muốn chết rồi, đừng có gì nữa. Dễ muốn Dạ. chết luôn, không có gì đâu. Dạ. Đó Thật thì ra em thầy anh nói có cái chuyện này thêm là trước giờ á, tức là YouTube đối với anh đó nha, nó khó không khó, nhưng mà nó dễ nó cũng không phải dễ ở chỗ như thế này nè. Thì nó không dễ ở cái chỗ là khi mà em làm YouTube á, em đối diện với chính em nhiều lắm. dạ. Ừ. Tức là em sợ hãi là tự nhiên cái lúc đó cho là sao biết không? Tại vì mình ở trong cái trạng thái một mình á, và mình đang tự nói với chính mình cái gì đó, Dạ. cho nên là nhiều người không bắt đầu được. Dạ. Ờ, Đặc biệt á, là những người nào mà càng chuyên gia á, tại sao các cái chuyên gia lớn á, thì ít có một Đúng. cái kênh YouTube riêng lắm, và khi họ nói họ sợ sai và họ sợ bị chỉ trích nhiều lắm, cho nên là ta nói thượng đế đãi kẻ khù khờ gì, có hình như có cái câu đó. Thánh nhân đã kẻ khù khờ đó. Thánh nhân đãi đẻ khù khờ, thì Dạ. người cứ làm bừa làm đại vậy chứ mà nó lên, chứ mà biết nhiều quá làm không lên. Em đồng ý luôn nha, em đồng ý. Ờm,
Trước khi mà nói chuyện với anh Thành á, trước khi mà gặp anh á, là hồi đó là em cũng cũ trong người, mộng mơ là làm kênh YouTube, xong rồi cũng quay cũng làm, mà hồi đó em đúng gọi là em không có suy tính toan tính gì trong đầu, nói chung là lúc đó em còn nhỏ, em còn trẻ, nên thành ra là trong đầu em không có suy nghĩ gì nhiều, em kêu làm thì làm, cầm lên quay. Cái hồi đó không có một cái gì gọi là sợ, biết sợ luôn, không không có kiểu đi so sánh, không kiểu nhìn clip này của người ta rồi sao rồi đủ mọi thứ, không có cái suy nghĩ đó trong đầu. Xong rồi làm thì tất nhiên rồi là với cái tâm thế mà ngu ngơ đó thì đi làm thì gặp rất nhiều sự cố rồi, rồi không thì kiểu lúc đó chưa có quyết tâm 100% để làm, rồi được vài clip rồi hoặc là chục clip, 20 clip gì đó mà cảm thấy không ok, không này kia thì cũng ngưng, ngưng Ừm. thời gian cực kỳ lâu luôn. Xong rồi đến lúc bây giờ mình không phải là già nhưng mà cũng có một chút nhìn nhận rồi thì lại bị sợ, lại bị sợ, không không dám làm. Ừm. Anh nói cho em thấy đúng nè, tại Thì, vì mình toan sau tính khi bữa nói đã chuyện trong xong đầu. cái, anh kêu em cứ ra làm nó những cái mà em đang có rất là ổn, tại vì, ờ, cái này là anh chia sẻ cái câu chuyện mà nhiều người không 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 biết, tận dụng cái lợi thế của mình nha. Hồi xưa có cái ông kia, ổng sống ở trên Đà Lạt Dạ. mà kêu ổng làm cái kênh YouTube á, cái ổng đi chạy xuống, Phan Thiết, ổng đi quay cái đồi cát trắng. Cái, Ừ. bạn anh mới hỏi, tại ngồi chung một bàn với nhau, hỏi: "Mày bị khùng á, tại sao ở trên Đà Lạt á là có quá trời thứ mà mày không quay?" Mày chạy xuống đó, kêu phải đi quay một cái gì đó nó khác biệt chứ, tại sao lại đi quay cái mà nó có sẵn. Dạ. Thì ông làm truyền thông giỏi lắm, kêu là ở đây cái người Sài Gòn nó có biết trên Đà Lạt có cái gì đâu, thì bản chất nó đã là khác biệt rồi. Dạ. Thì cũng giống như cái câu chuyện của em á, là em ở bên đó em sẽ không thấy những cái đó là khác biệt. Chính xác luôn. Nhưng mà, người Việt Nam có biết bên đó có gì đâu. Em Dạ. cứ ra nhiều khi em quay đại một cái món ăn, gọi là, văn hóa truyền thống ở bên đó, ở bên đây cũng cũng coi như cái đó là một cái chưa từng thấy luôn á. Chia cái chia sẻ mới. Ừm, thành ra là cái Dạ. phần nội dung á, cái cốt yếu của, việc làm nội dung nó không phải là tìm một cái gì đó lớn lao như cái hồi đầu em nghĩ, mà Dạ. là trong cái video mấy lần cái video kia nói mọi người bản chất là tò mò á, nhớ hông? Dạ. Thì Dạ. cái tò mò đó là cứ cái gì mà chưa từng thấy, chưa từng biết là họ sẽ tò mò để coi. Ừm. Thì cái Dạ. cái việc của mình á là làm sao làm những cái bình thường của mình mà nó đủ đủ gây sự tò mò cho những người mà chưa từng Ừm. nhìn thấy nó là được. Ừm. Ừm. Dạ. Cái Đúng rồi. video mới đăng được có một cái mà nãy anh vô anh coi đúng được 250 view rồi đó, một hai cái, Dạ. Ô, lên mấy sub, đã lắm anh. Dạ, lên lên mấy sub luôn rồi, là giờ xem cũng lên lắm nha. Ôi, đúng thiệt, đụng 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 trúng lâm mặt. nhưng mà Mà có một cái em cho này, em có gì em, chia sẻ với mọi người, tại vì, hôm bữa cũng có một bạn, hỏi anh về việc là bắt đầu làm YouTube á, thì, không có nhiều tiền thì mua những cái gì. Thì anh hay nói về cái dạ. câu chuyện là chỉ cần một cái điện thoại với lại một cái, micro á, nếu cần thêm á, thì trong ngân sách khoảng Dạ. 1.000.000 á, thì vẫn có thể mua được một cái micro ổn. Đó, thì bữa giờ em làm Dạ. sản xuất 2 cái clip đầu tiên, em thấy nó Dạ. có khó khăn gì về thiết bị hay không? Ừm, em thấy là em hổng có bị cái khó khăn gì hết trơn, thậm chí mà em Em cũng cầm một cầm cái điện có thoại mỗi với cái điện lại, thoại này, ừ, cái điện thoại em mình không phải điện thoại xịn luôn á, điện thoại này là đó chỉ có là X, đúng hông? XS Cái gì? Max, dạ, Cái XS Max thôi. camera. Dạ, có camera cầm này, em cứ cầm đi em quay này nè, rồi em có một cái cây, ê, cây tripod em kẹp vô đây thôi, mà cũng không phải là cắm rung, không phải gì chứ em cắm này nè. À, Em cứ này em quay thôi, xong rồi về là em edit thôi, thì đi ra ngoài em cũng có một cái mic, cái mic của em thì cũng loại mic cùi mà mic, mấy trăm thôi chứ không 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 đắt, thì vậy. Thì vậy cứ đi là vô cái khởi nghiệp YouTube là cỡ 1.000.000 là khởi nghiệp được, đúng hông? dạ, đúng rồi, 1.000.000 là, kiểu,
Mít cũng Ồ, hơn ngon xíu rồi đó, như em là chắc em nghĩ tới không tới 1 triệu luôn á, em chắc 500 600 rồi. Còn điện thoại thì đó giờ xài rồi lấy ra quay thôi, chứ cần à, không có đầu tư cái gì nữa. cái kênh hồi xưa cái kênh cây thuốc á, kênh Đông Y á, cũng có vậy đó, lấy cái con Dạ, iPhone 12 quay. Đợt đó mua cái dạ, mic cái mic gì anh quên mất rồi, 2,3 triệu, 2,3 triệu đó là tại vì dạ, mua cái mic hai người á. dạ, em Ừ. hiểu. Thì hai mic nó sẽ mắc hơn một một mic. Còn Dạ, nếu mà mic á, mà ngồi một chỗ nói chuyện thôi nha, là dạ, mua cái loại mic cắm dây á, nó có 200.000 cái, mà cái loại mic cắm dây nó rất là tốt tại vì nó đi bằng cái đường đường truyền truyền. điện, chứ không phải đường Dạ, truyền đường truyền sóng. Bluetooth sóng. Dạ, Thì mấy cái mà cắm cắm cổ áo là đi bằng cái sóng Bluetooth, cái sóng ấy nó truyền qua. dạ, Ừ. đường truyền nhiều khi nó cứ chập chờn xíu. Ừ. Ừ. Thì Còn mấy cái mic mà cắm dây á, cái coi mic. nó rẻ rẻ có 200.000, 250, 300 vậy chứ mà chất lượng nó cũng ngon lắm á, tại vì bản chất nó là cắm dây. Dạ, cái chỗ mà em quay lại chút xíu, cái chỗ mà hồi nãy anh Thành nói là em ở bên này á, thì nó khác. Ở Việt Nam là mọi người không biết, rồi cái đó em đúng cực kỳ công nhận luôn. Lúc lúc em chưa nói chuyện với anh em thấy ủa bên này có gì đâu quay trời. Cuộc sống của em nó diễn ra hàng ngày, em cứ đi làm xong về em đi với bạn bè vòng vòng ở ngoài đêm chơi, hoặc em ăn uống rồi xong rồi em hết ngày thì em ngủ, rồi mai em dậy em đi làm, em thấy cuộc sống em không thấy cái gì để em quay luôn. Nhưng mà sau khi nói chuyện với anh xong em nói nhờ. Ở đây Việt Nam mình đâu, mọi người không phải tất cả mọi người không biết, cũng số đông là mọi người không biết cuộc sống của mình sao, đường xá bên này làm sao, cửa hàng rồi mọi người bên này sinh sống làm việc làm sao. Thì mấy cái đó là nó là nội dung đó, nhưng mà trước đó em không nhận ra, em thấy, ủa, thì nó là cuộc sống hàng ngày, nó là như vậy thôi chứ có gì đâu, kiểu sống lâu quá ở trong một cái môi trường rồi xong em thấy mọi thứ nó bình thường với bản thân em, nhưng mà Ừ. em lại không nghĩ ra nó là mới với mọi người, tại vì mọi người đâu có sống chung chỗ của em sống đâu. Ừ. Dạ, thì xong bữa đó anh nói chuyện với em xong em nhận ra nói mình Ờ, thấy những cái trước mắt mình và mình làm video và mình chia sẻ cho mọi người, thì đồng nghĩa mọi người cũng đang được trải nghiệm cuộc sống giống như mình, nhưng mà ở một cái góc độ là mọi người không ở cùng mình, mọi người ở Việt Nam, mọi người nhìn sang. Nó cũng là một cái nội dung đáng để làm, để chia sẻ, để quay. Đó thì em quay lại một chút chỗ cái việc đó vừa nãy em Thành nói cái đó, em cũng chợt thấy ra. ờ, trong cái hồi trước cái video mà gì ta, những nỗi sợ tâm lý để bắt đầu của anh á, thì em có vướng Dạ, trúng những cái gì hay không? Ví dụ như cái đầu tiên á là sợ bị chửi, à, cái thứ những hai cái á là nỗi gì, sợ. cái thứ hai á là sợ thật ra nhiều người sợ lắm, nhưng mà anh thấy nó có một cái như thế này thôi, là cái nỗi sợ chung á, là cái nỗi sợ khi mà mình làm giả chính mình á. Tại vì mình chỉ Dạ, sợ bị đánh giá, đa số là sợ bị đánh giá là chính. đúng Thì đúng. người ta khi mà anh đi sản xuất mấy cái cho nhiều anh chị á, thì có hai Dạ, kiểu người. Một là kiểu người có sao cứ như vậy rồi cứ lên mạng bình thường. Một kiểu dạ, người đó là rất thích lên mạng thể hiện mình phải thế này thế nọ ghê gớm lắm. Đó. dạ, Thì cái dạng người thứ hai á, là cái dạng người mà cực kỳ dễ rơi vào cái trạng thái tâm lý là tự ti, ở chỗ là phải làm sao diễn cho đúng, diễn cho tới, chứ không là nó không được. Ừ. dạ. Ừ. Thì cái đó là Em thì đánh giá đó đó. dạ, em thì em thấy được cái là em không có bị phải thể hiện. Ừ. Tất nhiên là chỗ mà khi ở 100% mà khi mình ở ngoài mình không có camera không gì hết, thì cái kiểu cách con người mình nó cũng sẽ nó khác đi một xíu, nhưng mà khi bật camera lên thì em cũng không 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 đến nỗi mà em phải là thể hiện em thành một con người khác, hay là em phải cho bản thân em là nó khác biệt với cuộc sống với con người bên ngoài. Em thấy được cái đó. Và cái mà anh hỏi em sợ thì không á, thì em chia sẻ thiệt là em cầm điện thoại đầu tiên em đi ra ngoài em quay mà người ta nhìn em cũng ngại lắm, tại vì là em quay ở bên ngoài chứ em không ngồi ở nhà để em nói chuyện. Nên là có cái clip quay bãi rác á, em đi bình thường
em vô em lấy đồ em này kia, mọi người nhìn em rồi em bắt chuyện, em nói chuyện luôn, em không có ngại. Nhưng mà em không hiểu sao không cầm cái mic cầm cái mấy cái điện thoại lên em quay thì người ta cũng nhìn em, người ta nói ủa này nay mày sao rồi cầm thêm cái điện thoại quay nữa. Thì lúc đầu em ngại, em mất độ tầm khoảng 5 đến 7 phút đầu á, là cái em cảm nhận được luôn cái mặt em là hai cái má em nó ngượng ngượng, sao nó đỏ đỏ lên luôn á. Xong xong rồi 5 7 phút là em bắt đầu ngại, em cứ liếc mắt như này nè, em quay em cứ liếc này nè, em coi coi có ai đang nhìn em không, để em tranh thủ em nói một câu, xong rồi em lại tắt, xong em coi coi có ai đang nhìn mình đang làm gì không, kiểu vậy đó. 5 7 phút đầu, xong rồi lúc em thấy trời sao mà đi quay mà cứ như này cái mệt ghê trời. Xong em tắt đi hồi em đứng lúc xong nói thì bây giờ việc mình làm việc người ta làm thôi, và trong khi đó mình cũng đã hỏi người ta là mình có được quay ở đây hay không, tất cả mọi thứ hết rồi, thì thôi cứ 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 đừng có nhìn xung quanh nữa, tập trung vào chính cái việc của mình thôi, tập trung vào đến chính cái camera của mình thôi, thì mình đừng có nhìn ai, hoặc là cũng đừng quan tâm là đã có ai đang nhìn mình hay như nào nữa. Ừm. Thì em nói với bản thân em như vậy, xong rồi chừng khoảng cỡ 2 đến 3 phút sau là em, kiểu, một mình solo luôn, thao thao bất tuyệt luôn, ai nhìn muốn làm gì kệ, em quan tâm, em cứ nhìn vào camera em nói. Xong rồi em quay hết cái suột đó xong em tắt, xong em lại nhìn camera em chuyển sang suột khác. Em làm lía vậy đó, xong rồi lúc xong hết rồi em ra em cảm ơn người ta xong em đi về. Và em thấy người ta cũng bình thường với em, nhưng mà lúc đầu vô là cực kỳ ấy nha, lúc đầu vô là cực kỳ, gọi là, liếc liếc xung quanh à, tia coi có ai đang đang để ý mình không, vậy đó. Cảm giác sợ sợ gì ta, kêu bằng sợ bị nói. Thật ra Dạ, anh ít khi nào anh ra ngoài anh quay em thấy không, hoặc là anh đi ra những cái chỗ mà có một mình anh dạ, kênh của anh á, tại vì anh cũng y vậy dạ, thôi. Với lại dạ, còn một cái vậy nữa nè là anh còn bị một cái cảm giác đó là khi ra quán cà phê là anh sợ anh làm phiền người ta. à, Ờ, dạ, thì người ta để ý mình là đó là việc của người ta thì mình kệ được, nhưng mà bản thân khi mà ra á, mà mình làm phiền người ta cái tự nhiên mình thấy mình ngại á. Là anh dạ, rất là ít khi đi quán cà phê quay, mặc dù rất là thích đi quán cà phê nha, do là mỗi một cái quán á là mình đổi một cái không gian, mà quán lựa dạ, mấy quán đúng đẹp rồi, đẹp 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 á, rồi đi đã lắm. dạ, Nhưng dạ, mà đúng vô rồi. cứ bật cái máy lên là anh sượng trân, sợ bị sợ bị Cái tâm lý anh ha, bị vậy á. dạ, kiểu như nó có cái tâm lý đó trong mình rồi, là chỉ cần mình làm cái việc đó thôi là đầu mình nó sẽ suy nghĩ ra cái việc diễn diễn giải ra cái đó. Thật ra cái này một phần á, nó đến từ một cái vấn đề hồi xưa á, là tụi anh cũng đi xin bối cảnh làm video á, Dạ, làm mấy cái podcast. dạ, Thì có ngân sách á, nếu mà có nhiều tiền á, thì sẽ bao cái quán đó hoặc là bao cái phòng đó để mà tự ừm, làm, không ảnh hưởng đến ai. Còn nếu không dạ, có tiền á thì lại sẽ là đi xin xỏ. dạ, Đi xin xỏ thì khi mà vô mà bấm máy quay rồi setup nhiều quá thì bên phía quán người ta cũng phiền, cái người ta dỗ dai mình, nói khi cái nọ vô thì cũng ấy, và những người khách đi uống á, người ta sẽ thấy phiền, người ta vô người ta nói chủ quán. dạ, Ừ. dạ, Nhưng đúng rồi, mà có những cái nó nhiều tiền thì mình vô mình bao nguyên quán đó thì dễ rồi, giống như các chương trình lớn á, người ta có ngân sách. dạ, Còn một số chương trình nhỏ nhỏ thì phải đi kiếm dạ, những cái quán nó có những cái hốc riêng, dạ, vô đó làm là không ai để ý thì khác. dạ, Ủa bữa giờ em một dựng trăm dựng là dùng máy tính để dựng hay là dùng điện thoại dựng luôn? em dùng máy tính à, À, em đang học lại cái phần mềm mà Photoshop đó. học trong cái Em cái link bữa anh gửi hả? dạ, em học trên cái dựng trên máy tính luôn, tại vì em nghĩ là trước như cái clip của em thì em nghĩ là dựng trên điện thoại cũng được, chứ nó cũng không không nhất thiết phải trên máy tính đâu. Nhưng mà do là em muốn sẵn để em học luôn, nên là em lên máy tính em dựng rồi em mò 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 em học. À, Còn để những cái clip mà bữa cái sau gì nó em có quay một em cái video mà anh nói về cái chuyện khởi nghiệp YouTube bằng điện thoại mà dưới 1 triệu á, để trả lời bình luận anh dạ, kia á, thì nó có một dạ, cái app dựng trên điện thoại cực kỳ xịn luôn. Là trước khi dạ, có CapCut á, là cái app đó là nó trùm luôn mà nó miễn phí nha. Nhưng à, mà sau này thằng CapCut á, nó là công ty con của TikTok mà nó marketing rất là mạnh,
cho nên là nó Dạ. dìm lại mấy cái kia, chứ thực chất nếu mà nói về chất lượng á thì CapCut không bằng cái Dạ. app đó. À. Ừm. Wow! Thì nếu mà em mà dựng trên điện thoại là em cũng dựng bằng CapCut luôn á? CapCut hông Tại hông vì hông êm, CapCut xuất dạ, file xấu lắm. xuất ra hình như xuất ra giờ chất lượng nó thấy nó mờ mờ, đúng không anh? Tại vì bản chất nó chạy trên cloud á, chạy trên cloud là nó Dạ. xuất bằng cái máy chủ của nó, xong nó tải xuống cái máy của em, chứ hông phải là nó dùng À. cái máy của em để nó xuất. Hèn chi vậy là nó thông qua 2 nguồn à, Nó chơi vậy nó là để xuống mình cho mình. nó, gọi là, nó thu thập á. Dạ. CapCut mà em dựng mạng À. em yếu yếu em chạy hiệu ứng đâu nổi đâu, thấy hông? Tại vì cái hiệu ứng đó nó chạy bằng mạng chứ hông phải nó chạy bằng cái máy của em. Còn dựng bằng, máy tính hoặc là mấy cái app mà chạy bằng phần cứng của điện thoại á, là cái điện thoại em yếu là nó lắc. Còn làm bằng CapCut á là điện thoại em À. mạng yếu là nó lắc. Ồ, vậy Ờ, hả? Em không ờ, biết việc đó, tại vì hèn gì em thấy nhiều khi lúc mà mình dựng xong bắt đầu là hồi xưa nha, em có làm một clip em dựng xong bằng cả cắt luôn, xong em đưa lên, mà đưa lên cái hiệu ứng lúc mình chạy á là nó cứ dịch này, nó đơ đơ á, xong em bảo dạ, ủa, mà em đâu có nhận ra được, không biết ừm, cái đó. ờ. Dạ. thì, thì vậy chung quy lại em thấy một cái là, thì khi mà anh hướng dẫn cho em làm YouTube ấy, thì em thấy là em không còn bị cái gọi là lo lắng khi phải bắt đầu làm sao. Em cảm thấy rất là tự tin khi em cầm cái điện thoại lên em làm nội dung. Bây giờ nó chỉ có Ừm. một cái, vấn đề lớn nhất á, mà nó quyết định, 90% thành công và thất bại của một YouTuber Dạ. là độ lì. Dạ. Tức là nói về kỹ thuật á nha, là gần như Dạ. anh nói với em nhiều là cái là có hết trên mạng, đúng hông? Dạ. Nhưng mà quan trọng ai là người làm, tức là ai hành động là một, Dạ. rồi Dạ. hành động nó đều đặn, Dạ. đó, rồi hành động nó đều đặn một cách lâu dài. Dạ. Thành ra là khi khi mà kêu, em chọn cái chủ đề gì em nhớ hông? Là cứ đời Ừm. thường mà ưu tiên đời sống đời thường quay, tại vì cái đó em không có bị mệt nhiều, em có thể, Dạ. làm nó đều đặn và em có thể Dạ. làm nó từ năm này qua năm nọ. Mà Chứ nhiều khi các em kênh YouTube mà làm quá quá cầu kỳ á, thì bỏ qua dạ. những cái kênh lớn mà em thấy á, thật ra những cái kênh đó xét về doanh thu YouTube á, đa số anh thấy lỗ mà, tại vì anh trong ngành sản xuất anh nhìn cái clip đó anh biết nhiêu tiền mà. À. Nhưng mà họ có cái nguồn tài trợ, nguồn bán hàng, cái chi phí nó Dạ. gánh qua thì cái video YouTube nó đơn giản là kênh kênh marketing. Marketing. Dạ. Ừ, chứ mà làm YouTube mà đầu tư cỡ đó tiền là dễ chết lắm. Dạ. Hợp lý. Ừm, Thì đó, xong rồi thì dòng lại xíu là bữa em cũng lý do tại sao mà em bị rào cản nhiều là em cũng không biết lựa chọn là bây giờ mình nên quay theo cái hướng nào. Tại vì trước lúc mà chưa nói với anh á, là trong đầu em nó có hai cái luồng đối khác khác nhau luôn, là một là em quay về cuộc sống hàng ngày, rồi là mọi trải nghiệm ăn uống rồi con người ở bên này. Thứ hai nữa là tại vì em cũng có là đang có gia đình mà sẵn có bé nhỏ, thì em cũng đang muốn là hay là mình tận dụng lúc này bé đang còn nhỏ thì cũng phải hướng dẫn rồi là chăm sóc rồi làm nhiều thứ cho em bé, thì mình làm luôn một cái kênh về về gọi là nuôi dưỡng trẻ nhỏ, thì có được hay không. Xong rồi em cứ bị được hay không được, được hay không được, em không có có câu trả lời dứt khoát cho em, và em cũng không có em không không có cái công cụ để em so sánh, là em giống như anh Thành nói là cuộc sống đời thường, những cái món ăn rồi tất cả mọi thứ, cái đó là cái tầng thấp nhất của của cái tháp Maslow, thì mọi người, tất cả mọi người cũng phải đều đi qua đó xong mới đi lên đi lên đi lên được. Thì em làm ở cái mức độ đời thường nó rất là nhẹ cho em, và cũng được rất là nhiều người xem đón nhận, thì nó rất là dễ. Thì đó, thì đó cũng là một trong những cái mà cản trở em không thể ra quyết định được là bây giờ mình làm cái gì và mình làm như nào rồi mình bắt đầu, để bắt đầu. Thì em không được câu trả lời đó, nên nó cứ nằm trong người em biết à.
nó cứ ngày ngày tháng tháng qua, xong cứ hết 1 tháng hoặc hết 1 tuần mình nhìn lại nó ủa rồi sao, rồi làm cái gì mà cứ thời gian nó cứ trôi qua miết vậy, xong rồi không có bắt đầu. Đó, thì em nói tại sao mà cái mà em nói lớn nhất á là nói chuyện với anh xong rồi em được giải tỏa, là em cái đó nó nằm trong người em nhất rồi, cái chọn, một cái hướng nội dung để mình đi với nó. Bây giờ cái gọi là cái gì ta, cái tần suất làm clip của em nó có thể lên được tới 2 đến 3 video một tuần chưa? Dạ được, em có thể hiện tại như tuần này là em làm được 3 video luôn rồi đó. Ngon ngon. Trong tuần này em làm, em quay, em dựng xong hết rồi. Ờ. Dạ. Rồi với cái đà này anh thấy mới đầu cam kết 3 tháng để cái bật kiếm tiền, nhưng mà cỡ tháng rưỡi là được á. Dạ Tại vì em cái tình hình về mặt số liệu là một, cái hai là cái kỹ năng của em nó cũng không phải là xuất phát không biết gì. dạ đúng rồi, Tức là nó em xuất phát cũng ở một cái ngưỡng là đã đủ để làm rồi, chỉ dạ, là càng ngày sẽ càng tốt hơn thôi, chứ không phải là xuất phát là không biết làm cái gì. dạ, à, em cũng thấy như vậy. Em có biết làm về YouTube. Dạ, em có biết một chút về quay, một chút về là dựng video, rồi cũng biết một chút về viết nội dung mình cần phải quay cái gì. Đó, nên là khi em ráp vào em cũng cũng dễ làm, nhưng mà thông qua cái viết một chút đó thì giống như vừa nãy quay chồng lại là em lại bị sợ đó anh Thành. Em bị sợ là em có làm được không, em có nhiêu đó, em coi người ta sao người ta to lớn quá, người ta đồ sộ, người ta nhiều thứ quá, mình cái gì cũng dở dở nở nở, thì đó đó cũng là một trong những nỗi sợ của em nhé. Em chung quy lại như này này, em thấy là để cho một hỗ trợ một ai đó giống như anh Thành hỗ trợ ai đó, thì em thấy anh Thành đang làm rất là tuyệt vời về chỗ là cho cái người được hỗ trợ một cái cảm giác gọi là cứ làm đi có ăn đây rồi kiểu đó đó. ờ, Ra trước giờ anh rất là ngại cái chữ gì ta, chữ thầy, nhưng mà cái chữ trong tiếng Anh nó có một cái chữ khác là cái người hướng dẫn á, cái chữ Dạ, coach á. Ờ, dạ coach, Mentor coach, với mentee á, biết cái không? dạ, Ờ, thì thật ra cái người đó nó, cái ý nghĩa của họ nó không phải nằm ở chỗ là phải bắt em làm cái gì, và chỉ dạ, giống như em vừa nói thôi, đó là khi nào em bí thì dạ, khai thông cái đường đó cho em đi là được. dạ, Ừ. Thì đơn giản em là đi nhiều đường rồi thì người ta sẽ chung anh dạ, vẫn theo cái hướng là nhìn thúc đẩy cái nội lực của người làm, chứ anh không có ép người ta phải làm chủ đề này chủ đề nọ. Tại vì dạ, á, giờ không có sẵn cái kỹ năng đó thì ép sao được. Ví dụ giờ anh kêu em đi ca nhạc hoặc là nhảy thì em làm được đâu, đúng không? dạ chịu Ừ. quá, cái đó là cái hay vậy. Ừ. Mà Nên là có cái đó cái khó của cái này á là thường sẽ có một kiểu người, là người đó dạ, không không biết rằng họ có thể làm được cái gì, cái người đó mới là người sợ á. Là ừm, giờ họ muốn làm YouTube đúng không, rồi vậy chọn chủ đề gì? Ừ. dạ, Thì lại không không có một cái gọi là một cái nổi trội nào hết để có thể quyết định là chọn. Thì dạ, anh cũng đó là cái người mà trước giờ anh không biết sao để làm luôn. dạ, Đó, họ còn chưa rõ ràng về chính bản thân họ nữa. dạ. Với lại một phần nữa là em nghĩ là kiểu như người ta chưa sẵn sàng luôn, có nhiều người người ta thấy làm YouTube vậy, người ta thấy cũng muốn, cũng Thì cũng đó thấy hay hay. là nó sẽ nằm trong nhóm là chỉ đang bế tắc và muốn kiếm tiền thôi, và nghe Dạ, là YouTube kiếm được tiền đó thì dạ, muốn nhảy vô. dạ, Nhưng mà hỏi dạ, vô làm YouTube rồi thì làm cái gì thì lại không có câu trả lời. dạ, đó, em cũng thấy điều đó. Thì lúc đó anh hay hỏi lại lắm, nếu mà giờ muốn kiếm tiền thì giờ cả đống gì việc kiếm được tiền ngoài kia, bán, nói chung làm cái gì cũng kiếm được tiền. Thậm chí em biết hồi Đúng đó anh có rồi, đọc một cái bài viết á, là đại gia lụm ve chai, tức là từ lụm ve dạ, chai lên thành dựa ve chai và lên thành nhiều dạ, dựa ve chai. dạ, ờ thì
lụm ve chai cũng có thể trở thành một đại gia được thì ừ, đâu nhất thiết phải là có YouTube. rất nhiều công việc Ờ, có rất nhiều công việc có thể kiếm tiền được. Em nghĩ là quan trọng mình có sẵn sàng với nó hay không. Giống như em cũng biết YouTube trước khi mà em được gặp anh, em cũng biết YouTube, em cũng biết là YouTube nó sẽ mang lại cho mình cái gì. Thì em cũng cầm máy lên em làm, nhưng mà em làm với tâm thế là mong được cái của YouTube nó đưa cho mình, nhưng mà cầm máy lên cái fail liền, được vài clip, được chục clip là fail liền, tại vì lúc đó mình chưa sẵn sàng để làm YouTube, mà mình chỉ đang nhìn vào cái YouTube nó cho mình thôi, và mình muốn là chắc là mình cũng sẽ được đây, nhưng mà rồi vô cái là fail liền, là văng ra em liền. nói cái này em mới nhớ cái hồi đầu tiên, cái buổi nói chuyện đầu tiên á, anh có nói với em về cái video mà tại sao người ta không đăng ký kênh đó, nhớ không? Cái anh nó hỏi lại là em xem xong em cảm nhận như thế nào về cái video đó đó. Tại Dạ vì á, em nữa. khi mà mình bắt đầu một cái kênh đó, là cái khởi tâm của mình đó, là mình đang làm cộng đồng, thì cái khởi tâm nó Dạ phải vì cộng đồng, chứ mình dạ làm vì mình muốn kiếm tiền, mình muốn khoe lên là cộng đồng sẽ không vì mình. dạ, Ừ. đồng ý luôn. Đúng rồi, mình đang làm vì cộng đồng, mình đang làm vì mình muốn chia sẻ. Tất Ờ, nhiên mà là sau đó thành quả thì mình cũng sẽ được nhận lại bằng cách là YouTube nó trả cho mình tại công sức của mình, nhưng mà nhưng mà mình khởi phải đầu làm trước. mà mình không có đặt cái tâm nó vô á, là làm hoài không lên. Dạ dạ, em thấy vậy. Làm YouTube theo hướng này em thấy nhẹ nhàng bình yên, không có không có mà gọi là cái gì drama, hoặc là giật gân những cái tin tức xu hướng rồi này kia làm vậy. Hồi xưa cũng kiểu muốn muốn mà sau thấy làm kiểu đó mệt quá, nó mất năng lượng nhiều rồi, mệt mỏi cực kỳ luôn. Mà làm theo kiểu này em thấy nhẹ nhàng vui, mà nó vừa sức của mình nữa, Ừ. vừa sức của mình, rồi có một cái gì đó mình làm thêm. Kiếm thêm thì cái lộ trình của một người làm YouTube, thường anh sẽ chia ra ba bước. Dạ. Ờ, bữa anh kể em rồi đúng không, đâu em kể lại coi ba bước là cái gì. Ờ, anh đợi anh viết note ở đây. Ờ. À, lộ trình của làm YouTube á, thì ở đây nó sẽ có, em note ở đây là chia sẻ với em là về chỗ mà nội dung á, thì mình sẽ có những cái, mình cần phải có những cái bố cục, mình phải Không, có vậy những cái bố cái cục. đó là cái phần vô làm video rồi. Để anh kể luôn cho, tức là cái quá trình nó thông thường nó sẽ bắt đầu từ một cái việc làm thêm thôi, tại vì để nó ổn định thu nhập, và YouTube nó cũng không không biết là khi nào nó có thu nhập, cho nên đừng có all in, gọi là chơi cái khô máu ngay từ đầu. Khô Dạ máu ngay từ đầu trừ khi á, là những người ta đã làm rất là nhiều kênh khác, người ta có tiền rồi, cái người ta qua làm một cái kênh mới á, người ta sẽ biết cái dạ kiểu như thế nào nó lên liền, dạ, thì đó mới là khô máu từ đầu thôi. Thì đối định với hình nó mọi đúng người không ạ? mới á, đối với một người mới á, thì cứ bắt đầu làm kiếm thêm. Thì Dạ. sau khi kiếm thêm được rồi á, thì đầu tư nâng cấp lên chút xíu, ví dụ như hiện tại em chưa mua máy ảnh nè, thì Dạ khi cái kênh mà nó kiếm được tiền á, là cái tiền nó không cần lấy về xài liền đâu, tại vì em chưa có bị hụt cái thu nhập kia. Cái thu nhập từ công việc dạ chính đang có, nó vẫn đang đủ sống á, thì cái tiền kiếm được từ YouTube á, cái nâng cấp thiết bị lên, ví dụ như mua cái mic tốt hơn, mua cái máy ảnh tốt hơn, hoặc là cái điện thoại tốt hơn để nâng cấp chất lượng, mua cái máy tính dạ tốt hơn dựng cho nó nhanh đó. dạ Rồi bước qua cái giai đoạn kế tiếp á, là khi mà thiết bị ổn rồi, thu nhập mà nó cao hơn cái thu nhập công việc đang làm á, dạ thì lúc đó mình bắt đầu được một cái tự do á, là mình bỏ cái công việc mà mình không thích, nhưng mà dạ mình vẫn nên có một cái công việc khác cũng là kiếm tiền, nhưng mà mình được chọn á, lúc đó mình có cái quyền được chọn rồi, mình thích hơn. Tại vì sao dạ em biết không? Ờ, cái content á thông thường nó đến từ cái đời sống, giống như cái em đang làm dạ đi. Nếu em không có công việc dạ, em sẽ không có chất liệu. em đồng ý. Nếu em không có công việc á, em sẽ chỉ có thể là đi lông nhông rồi
tổng hợp các cái thông tin từ đầu này đầu kia thôi. Nhưng khi em có một cái công Dạ. việc á, em sẽ kể cái chi chuyện đôi khi là công việc hiện tại của em nó có những cái gì hay. Dạ. Thì có công việc là anh Em sẽ có có chất trải nghiệm nhá. chất liệu. Nhưng mà lúc Dạ. đó thì nó được cái là thu nhập của mình nó khá tốt cho cuộc sống á, thì mình tìm cái công việc đó mình thấy nó, gọi là, nó Nó cũng hợp với mình. nó hợp với mình hông có bị ép vô việc là giờ hông có tiền phải lo đi xin đại cái việc. Dạ. Dạ. Rồi, Em tiếp tục nữa thì bắt đầu, lớn hơn nữa bắt đầu thuê thêm, editor phụ vô cho mình đỡ việc, mình có thời em gian đi làm. chơi nhiều hơn. Thì có 3 cái Dạ. giai đoạn đó, giai đoạn mở rộng á. Dạ. Dạ. Em cũng nói với mấy bạn em xung quanh đây này, em nói nó cũng nói em là ủa làm YouTube hả, sao em nói là tại vì mục tiêu làm á là cũng muốn là sau này mình có thêm nhiều sự lựa chọn mà mình được chọn chứ mình không phải bị ép phải chọn. Ừm. Thì em có nói với mấy bạn em hỏi em là ủa sao đi làm YouTube vậy, em nói vậy, em nói là bây giờ thì không biết nhưng mà nếu mà cố gắng duy trì rồi làm đều đặn hàng ngày thì có thể là thời gian dài về sau nếu mà có một cái gì đó xảy ra thì mình vẫn còn mình có sự lựa chọn, được chọn. Ừm. Dạ. Thì em vừa nãy em nói chỗ đó em thấy cũng cũng đúng với cũng chung với cái mà em muốn làm để thì sau em có nhiều cái em được chọn chứ em không bị ép buộc. Ừm, nói chung lại là không, Ờ, em cảm thấy bản em thân có, điều gì muốn nhắn gửi đến khán giả trên kênh anh không? dạ, em mà muốn nhắn gửi thì em cũng là một fan lớn ở kênh anh, em theo dõi kênh anh rất phải em không nhớ chính xác thời gian đâu nhưng mà em nghĩ cũng phải là trước đó 6 tháng rồi, 6 tháng đến 8 tháng rồi, em coi từ từ đầu đến cuối luôn từ cái video đầu tiên cho tới video cuối cùng luôn. Em có nhiều video mà em coi em tâm đắc em hiểu quá là em cứ coi đi coi lại 3 4 lần luôn á. Thì nếu mà chia sẻ một cái gì thì em chỉ muốn nói một điều là nếu mà ai có ấp ủ mà muốn xây dựng một kênh YouTube cá nhân cho mình mà cứ loay hoay rồi cứ chưa có được câu trả lời để chốt lại là mình sẽ làm gì và mình bắt đầu vào lúc nào thì em nghĩ là nên thảo luận với người biết, hoặc ví dụ như có thể là nhắn tin cho anh Thành về chỗ comment hoặc là thậm chí là em không biết lịch anh Thành như nào tại vì em nghĩ em là người may mắn em nhắn mail cái là được anh Thành rep liền thì đó Không, anh thì dẹp tất cả có nha. thể dạ. Anh chưa từng để miss một cái mail của ai hết, tại vì anh có cái khoảng thời gian là 7 giờ sáng á, trước khi nó vô giờ làm việc á, là anh ngồi uống cà phê. Thì cái công việc của 7 Dạ. giờ sáng là check mail với lại, À, gọi là, check của cái ngày đó phải làm cái gì. dạ Thì có thì những đấy cái anh chép anh lời. anh hông rẹp liền, nhưng mà anh thấy là đã có cái mail rồi đó, là trong đầu anh cũng là nhớ nhớ là thì sẽ có Dạ. thể sáng hôm sau anh sẽ quay lại anh đọc lại cái mail đó để anh trả lời. Dạ. Dạ thì Thường á, đó nó có một em cái vầy nè, có một cái này tại vì, mọi người, đều biết là anh hông có, nhận chi phí trong việc hỗ trợ này, nhưng mà anh chỉ có một cái thôi là cái người nào có cái năng lượng tốt á, thì anh dạ. sẽ vui vẻ anh hỗ trợ hơn. Tại vì á, này giải thích sao ta? Theo em thấy sao? Ví dụ Đó, như, đó em em cảm nhận được điều đó, cái này em có thể nói được, em có thể chia sẻ được là em xem clip của anh á xong anh chia sẻ cái lúc mà anh ngồi anh nói chuyện anh chia sẻ anh giải thích về các bước rồi nhiều thứ ở trong video của anh, nói chung em cảm nhận được cái đây là cái nguồn năng lượng đây là đúng chung cái tần số cái năng lượng mà mình có thể kết nối được. Cái này thì nói chung là nó đến từ cái cảm nhận của mỗi người thôi chứ còn nó đo bằng cái người ta nói con tim thì nghe nó ghê quá nhưng mà em thấy vậy, em thấy em coi clip của anh em thấy nó đã cho em lắm, nó bình yên nó nhẹ nhàng nó qua cái giai đoạn rồi gọi là sôi nổi rồi đạo đứng lên là mình phải thế này mình phải thế kia rồi nhiều thứ đã qua cái đó rồi xong rồi em xem đấy đây mới là chân thành, là thực sự cái sự chân thành nó nằm ở đây.
Em cảm nhận được cái đó và em nhớ trong cái mail em còn viết mail anh, em nói là anh ơi em thấy những cái nội dung anh chia sẻ những cách làm em thấy nó có chung một cái năng lượng mà em thấy em nghĩ em có thể theo được, em có thể làm được. Thì anh có thời gian anh cho em xin một vài tiếng để em nói chuyện. Em nhớ trong cái mail anh có viết vậy. tại tại vì nhiều khi phải chung cơ, chứ còn không chung thì nhiều khi chỉ là vô hướng dẫn với nhau rồi nói với nhau nó thì nó chưa nó chắc kỳ nó lắm, đã tức là tốt. có những trường hợp á, anh cũng muốn ráng hỗ trợ dữ lắm, giống như nhưng mà kiểu nó lệch sống hay sao á, là Dạ, người ta không, một là không hiểu ý anh, hoặc là người ta sẽ cần một cái gì đó nó quá dạ, chính xác hơn. Ví dụ như là bây giờ mày làm chủ đề này đi, rồi cách làm 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 vậy này, nè, tức là một cái dạ, sự áp đặt á. Còn dạ, anh thì cái cách giống như hồi nãy em nói, anh không có áp đặt em, mà anh sẽ dạ, ưu tiên theo cái hướng là giúp em phát triển được cái cái gọi là cái tài năng của em. Thì dạ, có thể nó lệch cái sóng ở chỗ đó. Anh thấy cũng có nhiều trường hợp fail ở chỗ đó, là dạ, người ta cần một cái rất rất gọi là giống như cái barem, cái khuôn đó, để người ta nhảy vô cho nó ra cái khuôn đó luôn là kiếm được tiền, dạ, chứ không phải dạ, là để người ta tự bơi và chỉ người ta bơi để người tự ta tự bơi. dạ, Ừ. tự bản thân. Có mà em thấy có mà, tại vì mỗi người một cái kiểu khác nhau. Em đợt này em học ngoại ngữ á, em có hai đứa bạn, hai tiếp khác nhau luôn. Em thì em theo cái hướng là em thích tự học tự mò hơn, Ừ. còn bạn em á là nó phải có thầy có cô thì nó mới học, còn nó không có thầy có cô là nó không học. Nó là phải có người hướng dẫn tao thì tao phải học. Ừ. Tất nhiên là người hướng dẫn ở đây em nói là phải sát nút rồi là ngồi kế bên rồi thầy chỉ giao bài này kia, chứ không phải Ừ. em nói là theo cái hướng là không có ai chỉ, mình tự mình có thể làm được, thì không phải vậy. Tất nhiên tự học vẫn có người chỉ, nhưng mà mình đi tìm, mình chủ động mình đi tìm, mình nguồn thông tin xong người ta cho mình rồi, người ta chỉ cho mình là phải đi theo bước này nè, bước kia kìa, xong rồi là mình tự mình mò, mình đi mình sáng tạo, mình thể hiện bản thân mình coi mình đến đâu hay sao. Thì đó em thấy có hai cái tip kiểu học như vậy. thì Thế cái ra đôi kiểu nếu là cái kiểu kia á, cái kiểu mà cầm tay chỉ việc rồi giao bài tập á, là kiểu dạ, đó là thường sẽ có ở nó nếu là anh cũng sẽ tính tiền, biết sao không? Tại vì cái đó là giống như mình đi năn nỉ quỳ lại người ta làm rồi đó. dạ, Ờ, đúng đúng rồi, không? hợp Tại lý. vì nó gọi là nó xuống sức dữ lắm, nó rất là hao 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 cái tâm Cao trí. năng lượng. Hao Dạ, năng lượng kinh khủng luôn. dạ, hợp lý luôn. Đó mà Thì không tính cái tiền đó là chỉ khó. có chết thôi, chứ tự nhiên anh bỏ công bỏ sức bỏ thời gian mà muốn đi năn nỉ quỳ lại, kêu nó mày làm YouTube đi, có tiền đó rồi mày có tiền mày xài, mày cũng không có đưa ra được cái đồng nào đâu hết. Thì em cũng bất ngờ ở chỗ là em cũng nhắn tin với anh Thành có thời gian cho em xin ít rồi là em sẽ gửi lại chi phí hay gì đó, nhưng mà bữa đó sau bữa tự nhiên vô nói chuyện cái em với anh rồi nói chuyện hồi cái anh em cứ nói rồi chia sẻ rồi cười rồi quá trời luôn, xong Ừ. rồi đến cuối cùng không có không Không có đề cập tiền cần bạc gì hết hết đúng trơn. không? Ờ. Mày làm đi, anh không cần gì hết trơn, mày cứ làm đi, rồi khó chỗ nào nhắn tin anh. Rồi thậm chí nó mà cái clip đầu em không biết gì, anh rồi kêu cái clip này để anh anh làm thăm cho, rồi anh làm đủ thứ cho, tiêu đề anh đặt cho rồi. Ôi trời ơi, đúng gọi là em không biết nói làm sao, nhưng mà đối chính với bản thân em thấy kiểu giống như quý nhân đây rồi á. Thì em thấy vậy thôi, còn mọi người khán giả trên kênh của anh Thành mà như nào thì em nghĩ là thấy phải phải hành động thôi. Cái hành động đi, ví dụ như là đặt trong đầu mình là mình làm cái gì, xong rồi mình liệt kê ra mà mình không có câu trả lời á, thì thôi tốt nhất cái gì mail cho anh Thành có thời gian anh Thành mail trả lời lại, góp ý trên mail hay gì đó cũng được, từ từ. Thì đó, để em thấy điều này nè, có nghĩa là mình muốn rồi á thì mình hãy làm mọi cách để Ừ. mình đạt được cái muốn đó của mình. Ừ. Giống như là ví dụ như đã muốn làm rồi mà không có câu trả lời thì bây giờ sợ nhiều khi em Thành bận hay gì đó, hay là ai đó đi tìm câu trả lời từ cái người mà mình biết là chắc người này chắc có câu trả lời cho mình đây, là thôi
chơi luôn, nhắn hỏi hoặc là như thế nào đó rồi từ từ tính tiếp. Nhưng mà mình đã làm mình đã hành động để mình được cái muốn của mình đã, thì mình sẽ được rất nhiều sự hỗ trợ. Mà em thấy á, có một cái câu người ta nói là khi mà người học trò sẵn sàng thì người thầy xuất hiện đấy, em thấy cái đó cực kỳ đúng luôn. Mình là người học, mình là người bắt đầu làm, mình là người tay mình cầm tay mình làm, thì mình là người học đi thì mình phải bắt đầu đã, mình phải sẵn sàng đã, thì rồi cũng sẽ có người hướng dẫn, người chỉ đường cho mình xuất hiện để hướng dẫn cho mình. Thì em thấy điều đó, nên là để mà chốt lại là anh Thành hỏi em cần chia sẻ gì cho khán giả trên kênh, thì em nói những cái điều như vậy, mà chính em cũng là khán giả trên kênh của anh luôn, nên là em cũng nói với chính bản thân em là như vậy luôn. Nói chung là cứ đi thì sẽ đến, cứ làm là sẽ Dạ, có. dạ, Ừ. hợp lý. Hồi bữa anh đọc được một cái câu nó cũng tương đương gì, ủa của ông Lỗ Tấn hay ông nào anh quên mất rồi. Cái, Dạ, là đường thì nó đâu có sẵn có, người ta đi đi mãi mà thành đường thôi á. Tức là phía dạ, trước thường nó đúng sẽ có rồi. con đường, cứ đi bừa đi là nó thử cái phía sau mình nó sẽ thành con đường. Dạ, hợp lý luôn. Mà kiểu đúng câu rồi, cứ làm đi rồi mọi thứ để anh lo rồi, em không có suy nghĩ gì trong đầu rồi, phải phải sợ gì được. Quá đã, quá sướng. Rồi tình hình này nói chung là bữa nay là ngày 5 tháng 4, thời điểm mà anh em còn với nhau. Dạ, Anh cho 1 tháng rưỡi nữa, tức là khoảng ngày 20 tháng 5. 20, dạ 20 tháng Ờ, 5. ráng ngày đó mà nhận được cái email là bạn đã được tham gia chính sách kiếm tiền của YouTube nha. Mỗi tháng từ 8 đến 12 clip là lụm Dạ, theo cái công thức tướng. Đừng có loay hoay cái vụ kia, cái công thức mà làm nội dung bữa anh gửi em á, tao nói dạ, ờ, tập trung đúng một cái công thức đó trước đi. Em gọi là dạ, thành thánh nhân của cái công thức đó là em cũng đủ lụm hết tiền trên trên cái chủ đề của em rồi, dạ, không cần ok nhiều nữa. anh. Ừ. Dạ, Rồi mấy cái dạng mà review á, mỗi một cái nhóm chủ đề nó có cái công thức, ví dụ như đời sống thì có công thức của đời sống á, giống bữa anh nói em về cái việc tầm lập văn á. dạ, Rồi review thì có cái công thức của review thấy không. Rồi phim nó lại có cái công thức khác. Thì phim thì dạ, hồi trước anh học biên kịch nó có tới mười mấy kiểu biên kịch rồi. Ừ. dạ. Mà em luyện một cái công thức với lại luyện cái việc mà bữa anh nói em về tập lập banh, hai cái đó em bổ sung, em nhuần nhuyễn cái đó luôn. Từ video đầu tiên từ 7 phút, video thứ hai lên 15 phút, rồi video thứ ba em làm sao nó thành 20 mấy lên 30 phút nữa là ngon á. Đối với Đúng dạng của thiệt em. ha, dạ, video đầu tiên có 7 phút mấy rồi xong rồi cạn luôn, mà trong khi đó là ở đó rất rất nhiều thứ để mình có thể làm dài ra được, nhưng mà em vẫn không, trong đầu em nó vẫn không thoát ra được. Nhưng mà qua tới video thứ hai xong anh nói là phải bổ sung thêm cái này, hướng chia sẻ thêm rồi cốt phát lên tới 15 phút luôn, chạm ngưỡng 15 phút luôn. Ừ. Nhưng mà anh còn thấy nó vẫn chưa chưa quá đầy đủ á nha. chưa, Nếu mà chưa nói chưa tới về đúng không anh? chưa tới, Dạ, nếu mà nói về việc biên soạn nhiều hơn nữa vẫn có thể được. dạ đúng rồi, em cũng nghĩ vậy, nó chưa tới. Nội cái đó mà áp cái danh mục mà review của anh vô á, em giả sử Dạ. em đào cái cây lên em coi cái cũ nó làm sao, rồi quay cho người ta coi, rồi sau đó em trồng xuống lại, chứ em đừng đem về cũng được nữa. Thấy không. Ừ, đúng rồi ha, đó. Đúng rồi ha, em không nghĩ tới luôn, nó đào cái cũ lên coi cái cũ nó hình dạng nó làm sao, nó như thế nào ha. Mà chốt lại như này là, nếu mà nói vậy em lại chốt lại một cái vấn đề này, em thấy là cái người mà làm nội dung YouTube á, dài á, là mình nên tất nhiên là mình làm nội dung mình cũng phải là gọi là sử dụng nội dung hoặc cái gì đó, tiêu thụ nội Tiêu thụ dung. nội dung. Dạ, tiêu thụ nội dung thì là nên tiêu thụ những nội dung dài đi, đừng Ừ. có tiêu thụ những nội dung ngắn nữa. Tại vì cái nội dung ngắn ấy, nó cho cái đầu mình bị lâu dần bị một cái thói quen là cái gì cũng phải nhanh, cái gì cũng ngắn. Ví dụ đốt cháy giai đoạn, giống như em bị á, tự nhiên mình đi quay clip này nha, rồi nhà mình cắt đó 15 phút,
đùng cái, ê, mình tới rồi các bạn ơi. Đó, thì cái đó là cái hậu quả của nội dung ngắn, là nó làm em bị đứt giai đoạn, nó không có trình tự, nó không có các bước, nó không có nhịp của video, tự nhiên đùng cái nhảy sang bên kia Ờ, kêu tới rồi. nội dung Thì ngắn á, nó còn bị một cái nữa là nội dung nó rất là nông, dạ, thường cái thông tin nó rất là nông, chứ có đúng thời rồi, gian đâu mà diễn giải kỹ. đúng rồi, làm gì có. Thì nói chẳng qua là những cái câu mở đầu hấp dẫn, xong rồi vô để show cho mọi người xem những cái mà nó mỹ miều, nó đẹp nhất trong cái đó, trong cái nội dung của người ta muốn, là xong đi dẫn tới cái kết là kêu gọi một cái gì đó, hay là gì đó. Tạm gọi là em thấy em bị nội dung ngắn ảnh Ờ, hưởng, từ và giờ từ cái ra lần là mà em 2019 dạ, em có tin là đến giờ á, tại vì khách hàng kêu anh sản xuất thì anh làm thôi, với lại đợt tạo cái kênh TikTok của anh xong anh đăng cũng được có mấy clip xong anh nghỉ, tại vì làm nội dung ngắn á nó bị dạ, chán lắm, nó bị cái kiểu là nó phải ép cái thời lượng xuống càng ngắn càng tốt. cái dạ, cái video mà anh nói về việc làm được 10 triệu view trên TikTok lần đầu tiên đó, em thấy của anh đúng không? Bản chất nó có dạ, một cái em tích thấy, lõ là nó giống như YouTube á, là thời lượng xem trung bình và tỷ lệ xem hết, dạ, đúng không? Bên thuật toán nào nó cũng có hai cái chỉ số đó hết, cho nên á, đối với các nền tảng nội dung ngắn á, làm càng ngắn thì dạ, càng dễ có view. Thành ra thời dạ, điểm đó cái clip 10 triệu view của anh nói anh sẽ thử nó cho 1 phút mấy, nó cho thời điểm đó TikTok nó cho đăng 3 phút chứ nó chưa cho đăng 10 phút. Nó nói không, dạ, mình sẽ làm sao dưới 1 phút, tại vì á, nó đã ngắn rồi, nó đã bị xem thụ động rồi thì cái khả năng thoát nó nhanh lắm, mình phải dồn sao dưới 1 phút, thậm chí là có những cái dạ, anh ráng anh dồn dưới 30 giây luôn nó mới lên view. rồi, Ừ. Tức là cũng là cái content đó mà anh ráng anh cắt giảm số chữ, ví dụ giống như hôm bữa em viết cái tiêu đề em nhớ không, đầu tiên em viết mười dạ, mấy chữ, cái anh nói dạ, cái nào mà trùng ý hoặc là nó thừa á, em bỏ bớt đi, miễn là người ta đọc người ta vẫn dạ, hiểu được như đó là được. Đó. Thì dạ, cái ý của anh thời điểm mình làm nội dung ngắn á là tao sẽ cắt giảm hết số chữ luôn, miễn sạch lọc đủ như đó nội dung mà nó vẫn đủ ý rồi, mà làm sao dưới 30 giây, dưới 1 phút, không có một ừ, clip nào anh làm trên 1 phút hết. Cho nên là nó ừ, cứ cắn là nó có mức độ cắn, rồi nó cắn đầu tiên nó cắn 10.000 trước, xong cái cắn lên dạ, vài chục ngàn, sau đó nó cắn lên cái ngưỡng 300.000, dạ, xong cái nó cắn lên cái ngưỡng triệu rồi mới lên cái ngưỡng 3 triệu rồi nó lên ngưỡng 10 triệu. Đó, anh thấy tốc độ dạ, nhảy của nó là nhảy theo kiểu đó đó. Nên là cái hôm dạ, bữa cái video đợt anh làm kênh anh ngợi cái clip mà anh nói về đường bố cục á, dạ, thì anh thấy cái video của anh ngợi nó nhảy qua cái ngưỡng 350 mấy ngàn rồi, anh nói clip này triệu view chắc luôn. Ông nội ông đâu có tin đâu, ông nói là sao biết hay vậy, cái đúng buổi trưa thôi đến buổi chiều nó nhảy 1,1 triệu. dạ. Tại vì nó có cái ngưỡng đâu ha ha. Ừ, nó có cái ngưỡng đề xuất của nó, tức là nó đề xuất được qua khỏi cái đó là giống như là nó xác minh xong video này là có thể đề xuất thêm. Cái Dạ, nó sẽ búp lên, nó búp lên dạ, mà nhìn riết nó quen nữa. Tại vì em nhìn cái cách nó nhảy số á, là em nhìn nhiều nó em dạ, sẽ biết là người mà làm code ơn sau lưng cái nền tảng đó, là như là vậy là sẽ nâng lên cái ngưỡng nào, nâng lên ngưỡng nào, em nhìn riết là em quen. dạ, Như cái video của em á, là thông thường mấy cái video đầu ít khi nào nó nhảy qua ngưỡng 1.000 lắm, nhưng mà cái ngày dạ, nào mà nó nhảy qua cái ngưỡng 1.000 á là cái video đó có khả năng lên 10.000. Tại vì ừm, những cái video trước đó nó đã có cái gọi là cái đà, cái sự gọi là như bằng gì ta, xác định ai là khán giả của kênh này. à, Ừ. Và nó xác định xong rồi á, và nó có một cái video gọi là hấp dẫn để người ta xem lâu á, là nó dạ, sẽ hiển thị rất là đúng và nó lên luôn. ờ, Ừ. Nó sẽ lên khoảng 10.000, để xác minh thêm lần nữa là nó sẽ lên 100.000, dạ, ờ, trên 1.000 lên 10.000 lên khoảng trăm mấy chục ngàn. Thì từ cái 10.000 dạ, mà nó lên tới 100.000 á, nó sẽ có những cái khúc mà mấy chục ngàn đó, dạ, là nếu mà nó không duy trì nổi chỉ số là nó sẽ bắt đầu nó giảm lại. giảm lại, dạ, ừm. Thế thì đó là một cái kiến thức mình cũng cũng để ý để mình xem coi cái ngưỡng nó như thế nào, nó đi nó video nó chạy như thế nào. Em biết em là gọi là cũng có cái hên đó, là cái video đầu tiên bữa anh đặt cái tiêu đề anh làm cho tấm hình nó lên 200 mấy á. Dạ, Em biết cái video đầu tiên trên kênh anh đăng lên nhiêu view không? ừm, 10 view. ôi trời, 10 view.
Wow! Thông thường á là nó sẽ mất khoảng 10 clip, tức là anh nhìn trên Dạ. các kênh, đa số các kênh mà anh làm cho khách hàng với đến mấy kênh của anh á là 10 clip đầu tiên là chỉ để Dạ. thôi, còn người nào mà gọi là nội dung xuất sắc và cũng có cái may mắn trong đó thì 10 clip đầu mới cắn Dạ. lên luôn. Nhưng mà trên Dạ. tinh thần là cứ 10 clip đầu là đừng có kỳ vọng. Dạ. Nhưng mà đúng em là đúng may mắn rồi ha. Ừ. Đúng kiểu may mắn ha. Em cũng không ngờ là nó lên được 100, 200 kiểu xem vậy đâu. Nhưng mà em thấy kiểu là như cái đó anh clip đầu đó anh giúp em đặt thăm rồi là viết tiêu đề, em thấy cái đó nó đúng đúng gọi là thu hút luôn đấy. Nên em cũng nghĩ em cũng cũng có cái niềm tin vào cái clip này, là em nghĩ chắc chắc cũng có xem đó, chắc cũng có người xem đó, chứ không phải đến nỗi mà clip đầu mà bị mấy lượt xem, hoặc 2, 3 lượt xem, 5, 7 lượt xem đâu. Em có niềm tin về cái clip đầu đó. Ừ. Dạ. Giờ nó 200 mấy thì cũng được đi, cũng đi. Trời ơi, ngon quá, ngon luôn rồi còn gì nữa. Bữa giờ là nội dung là viết quá trời đây rồi nè, ngày hôm nay là xíu nữa giờ nói chuyện xong rồi, xíu nữa là tầm tầm đến trưa là mặt trời hừng hửng lên là đi ra chiến thêm viết nữa. Tí nữa vác máy đi ra là xong hết rồi, giờ là đi ra là chiến thôi. Rồi, ok, cứ Lượm mà cố gắng lượm rồi chung là lượm. hết tháng sau á, chắc là đủ điều kiện và kiếm tiền á, hoặc là có clip đầu tiên lên chục ngàn view á thì call tiếp, chứ mà từ Dạ. này tới đó thì có thằng đánh lặp đi lặp lại thì nó cũng không có gì nhiều để call. Dạ. Nhưng Ok mà cái anh. mindset, cái tư duy trong từng cái chủ đề á, thì cái đó nó sẽ, cứ nhắn tin thì nó không có. Dạ. Ok, Chắc chắn. Dạ. rồi tạm biệt tất cả mọi người, bye bye em. Dạ. Dạ, Bye bye anh, tất cảm cả mọi ơn người. dành thời gian cho cái buổi này. Dạ em cũng vậy. Bye anh.